Phúc. Anh Phúc, nhà em vừa bị hai tên lạ mặt đột nhập vào nhà. Em đuổi theo thì chúng nó chạy ra cửa sau rồi lấy xe phóng ra ngoài rồi. Vậy cậu có nghi ngờ ai không? Dáng người nhìn rất giống anh trai của em là Quý, còn người kia thì là bạn của anh trai em tên là Hải. Em có nghi ngờ nhưng mà em chỉ nhìn thấy mặt nên cũng không dám khẳng định. Thắm ơi, anh về nhà rồi. Thắm ơi, anh về nhà rồi. Bây giờ mình có biết là hai tên đấy đã bị lại, và nó đã chạy qua theo con đường này để ra ngoài kia. Nếu lúc nãy mà bị nó tóm được thì nó trong một trận nó đòn. Tao đâu bảo cửa khó mà mày cứ vào vào. Mày đừng có đổ lỗi cho tao. Ai là người sốt ruột tìm sổ đỏ, ai là người muốn biết thằng Quỳnh muốn giao giấy tờ. Tao chỉ muốn giúp mày thôi. Nhưng sao lúc đấy nó lại về nhà? Mẹ nó đã chở con Thắm đi rồi mà. Nó quay lại như vậy không phải là ngẫu nhiên. Ý mày là sao? Lúc nó đi, nó có thể đang nghi rồi, hoặc có thể nó nghe thấy tiếng động, hoặc có thể nó nhìn thấy xe, hoặc nó có thể cố tình không biết để xem mình có làm gì không. Hay là mình để lộ cái gì rồi? Đi lộ chắc chắn có. Mình để xe ở ngoài đấy có khả năng là bị phát hiện. Liệu nó có nhận ra mình không? Lúc tao chạy sau nó gần chạm vào tao. Nó có nhìn thấy dáng tao không? Nghe thấy giọng tao không? Mình bịt mặt nhưng không nói to, chứ chắc nó đã nhận ra. Nhưng thằng Quỳnh nó không ngu, nó đã nghi mày từ trước. Khi nhà nó bị trộm, nó sẽ nghĩ cái người lấy là mày đầu tiên. Thế bây giờ phải làm sao? Nếu nó sang nhà tao hay nó đang gọi người thì sao? Mày cứ bình tĩnh, mà càng loạn thì càng chết. Hôm nay mày không được về nhà ngay. Nếu mày về lúc này, người ta lại nhìn thấy quần áo xộc xạch, mặt tái mét, người ta lại nghi mày thì sao? Thế bây giờ đi đâu? Mau về nhà tao để tránh người ta suy nghĩ. Về đó thay quần áo, rửa tay rửa chân, rồi đợi yên tĩnh. Nếu nó tìm đến nhà mày thì sao? Nó có chứng cứ gì mà tìm? Mình đã bịt mặt thì nó có bằng chứng đâu. Cũng lắm thì nó chỉ nghi. Nhưng tao chưa từng thấy nó như thế. Nếu nó biết là tao, nó sẽ đánh tao chết mất. Từ giờ nếu nó có hỏi thì mày bảo mày ở nhà tao từ đầu. Tao sẽ làm chứng cho mày. Ừ, tao sang nhà mày uống nước từ sáng. Đúng. Mày không phải giải thích nhiều. Giải thích nhiều thì càng dễ lộ. Mẹ nó, chỉ thiếu chút nữa là tìm thấy sổ đỏ rồi. Chưa tìm được sổ đỏ, nhưng hôm nay không phải là không có lợi. Lợi cái gì? Tí nữa thì bị bắt. Ít nhất mình cũng biết hai đứa nó đã gom tiền để xây nhà. Biết chúng nó chưa giàu. Biết chúng nó có đang tính tương đồng. Nhà mới của nó chưa chắc đâu. Cần lấy trúng chỗ thì nó sẽ dối. Bây giờ phải làm gì? Hôm nay chưa làm gì cả. Về nhà tao trước để xem mai thằng Quỳnh phản ứng thế nào. Nếu nó báo công an thì mình im. Còn nó thay ổ khóa thì mình tính đường đi lấy tiếp. Nhưng tao không muốn để nó yên. Tao biết, nhưng muốn phá người khác thì phải tính trước đã. Tao vẫn sợ nó giận nhà tao. Nhận ra hay không không quan trọng. Quan trọng là nó chứng minh ra được hay không. Anh Hùng, tiền thì cũng còn, bản thân cũng còn, mà người ghi chú thì vẫn chưa mất. Chúng nó đã vào
Phòng cũng bị lục rồi nhưng chúng nó không lấy tiền, không lấy những đồ giấy bán, có nghĩa chúng nó không phải là tiền vặt. Vậy chúng tìm gì? Có thể là giấy tờ, hoặc là chuyện về mảnh đất mới, hoặc là bọn chúng muốn xem mình đã chuẩn bị đến đâu. Nhưng ai lại biết mình đi khỏi nhà đúng lúc đấy? Nhưng mà anh thấy hai tên trộm này dáng vóc rất là quen. Anh cũng thấy vậy à? Anh chỉ nhìn thoáng qua, chúng nó bịt mặt, nhưng mà anh nhìn sau lưng thì rất là quen. Liệu có phải là anh Quý và thằng Hải không? Anh không giống hai tên đấy, nhưng mà anh nhìn dáng vóc thì rất là quen. Nhưng mà mình không thể dựa vào cảm giác mà quyết định được, chúng nó còn bịt mặt nữa. Nếu như đúng là họ thì sao? Không lẽ mình cứ để như vậy mãi? Không để, nhưng lần này mình phải làm đúng cách. Tốt nhất là mình cứ đi báo công an. Công an? Báo công an? Nhưng mà mình đâu có bắt được họ đâu. Nếu mình mà báo thì công an cũng đâu làm gì được. Công an sẽ tiếp nhận và điều tra. Nhưng mà nếu họ hỏi mình nghi ai thì mình nói sao? Mình cứ nói đúng sự thật thôi. Em sợ mình đi báo rồi thì họ càng tức. Anh biết là em sợ, nhưng mà nếu mình im, họ sẽ nghĩ là mình yếu. Mình báo công an không phải là để làm ầm lên, mà là để có hồ sơ, có người nắm tình hình, có người có cách để mà bảo vệ mình. Em cũng chỉ là muốn yên ổn. Nhưng mà sao khó quá vậy? Vì mình đã bước ra khỏi chỗ mà người ta đã muốn giữ mình lại. Nhưng mà càng khó thì mình càng phải đi cho đúng. Không nóng giận, không đánh nhau, mình không thể tự xử. Mình sẽ để pháp luật can thiệp. Vâng, vậy mình đi ra đồi xem sao. Mình đi luôn bây giờ à anh? Đi luôn bây giờ, phải đi ngay, khi dấu vết vẫn còn mới. Những cái giấc mơ nhỏ này họ không muốn được tin lên. Họ có thể được tu ngôi nhà này, nhưng không thể được tu được ước chí của mình. Mảnh đất vẫn ở đấy, căn nhà mình vẫn xây dựng. Ta có một cái khá thì càng phải làm cho chắc. Vâng, mình sẽ đi báo công an. Em sẽ không sợ âm thầm nữa. Anh Quỳnh, anh cho em đi với nhé. Thôi, em ở nhà để anh đi. Ở nhà khóa cửa trước, cửa sau thôi. Nhưng em sợ, lỡ anh đi rồi lỡ họ quay lại thì sao? Anh sẽ chốt cửa sau lại cho chắc. Em ở nhà, còn trong phòng, bật đèn lên. Anh sẽ để điện thoại của anh cho em. Có chuyện gì thì em cầm điện thoại gọi cho công an, hay là chạy sang nhà hàng xóm. Anh ra đồn một lát rồi anh sẽ về cùng công an. Anh đi ngoài đường một mình, lỡ gặp họ thì sao? Anh không đi tìm họ, anh đi báo công an. Mình làm đúng pháp luật thì không sợ gì cả. Em chỉ sợ họ, còn ngày là quá đáng. Em ở nhà kiểm tra lại xem có mất giấy tờ gì nữa không. Nhưng mà em đừng gọi nhiều, anh sẽ đi báo công an để công an về kiểm tra lại hiện trường. Vâng, anh đi cẩn thận nhé. Anh đi luôn đây, em ở nhà cẩn thận nhé. Mẹ nó bực mình thật, tưởng thằng Quynh đi rồi, ai ngờ hai đứa nó quay lại nhanh như ma. Tao đã thấy không ổn từ lúc nó ngồi trên xe rồi. Nó cứ nhìn quanh, hay là nó nghi mình từ đầu rồi? Có thể thằng này không ngu, lúc trước ta tưởng nó chỉ biết nóng máu, ai ngờ nó giả vờ. Nó phát hiện rồi không làm ầm, nó đi được một đoạn rồi quay lại. Tao chỉ sợ nó nhận ra tao thôi. Đảm bảo rồi, bịt mặt nó có bắt được tận tay đâu. Cái quan trọng bây giờ là mày cứ bình tĩnh, về nhà đừng hoảng. Không lấy được sổ đỏ, tính sao đây? Tao mò hết rồi. Số mà mình lấy được, toàn bản vé, số điện thoại của chú Đất cũng không có. Còn giấy tờ không biết nó để ở đâu. Số thì ở trong nhà không có hai khả năng. Một là nó với mẹ nó, hai là giấy tờ nó không nằm ở nhà nó ngay từ đầu. Ý của mày là sao?
Tức là muốn biết chuyện đất mới, không nhất thiết phải tìm chỗ nhà nó. Tức là mình có thể tìm cái đất ở bên ngoài, còn cái đất thì đặt cọc chưa, giá bao nhiêu, có ai làm chứng chưa, nó tính vay tiền ngân hàng hay là vay tiền người quen. Chỉ cần nắm được một chỗ hở thì mình vẫn còn phá được. Nhưng bây giờ thằng Quỳnh nó cảnh giác rồi. Nó vừa phát hiện mình vào, chắc mai nó sẽ cẩn thận hơn. Có khi nó báo công an nữa. Báo thì báo, nó có bắt được tận tay hay không, hay là nó có bằng chứng gì. Bọn mình bịt mặt chạy, nó nghi mày nghi tao nhưng không phải chứng cứ. Nhưng nó biết tao với mày hay đi với nhau. Nó biết tao ghét nó chọn đi. Còn trước nó biết tao vào nhà nó. Vì thế tao mới bảo mày phải diễn. Từ giờ mày cứ về nhà phải làm không ai biết gì. Nếu nó hỏi thì mày phải ngang nhiên. Còn nếu nó nói có trộm vào nhà thì mày bảo thế à, sao không gọi hàng xóm. Nếu nó nhìn mày thì mày cứ giả vờ bình thường, càng bình thường càng khó bắt lối. Nếu nó thấy danh tao, Mày cười rồi mày nói anh em trong nhà mày lại anh khi tao là trộm à. Mày cứ đẩy ngược lại cho nó khó xử. Mày càng tỏ ra bị xúc phạm thì nó càng không có cớ để ép mày. anh em trong nhà, mày nghĩ tao là trộm. Câu này được. Mày nhớ đừng nói quá, nói nhiều sẽ tự lộ. Tao tức nhất là túi tiền của con Thắm. Mấy đồng tiền lẻ thì mà nó cất như vàng. Nó còn ghi đi, đấy là để tiền làm nhà mới. Nhìn nước cả mắt. Thế mới chứng tỏ chúng nó đang yếu. Người có thiên thần không quý và đồng lẻ như thế đâu. Căn nhà của chúng nó bây giờ chỉ là vài tờ giấy và cái cột chưa mua, một hộp tiền lẻ và mảnh đất chưa biết đã đặt cọc hay chưa. Mày yên tâm, tao sẽ tìm cách giúp mày. Thằng Quỳnh này cũng khá phết. Nó biết đề phòng, biết quay lại đúng lúc và biết giữ bình tĩnh. Nhưng càng như vậy tao càng cho nó biết tay. Mày định làm gì? Tao phải ghi cho ký. Đánh nó bằng cách cú không được nữa. Nó đang cảnh giác rồi. Bây giờ phải đánh vào chỗ nó không nhìn tới. Chỗ nào? Chủ đất, tiền cọc, tín đổi, hoặc chính cả mảnh đất gần suối đó. Người đang muốn dựng nhà sợ nhất là gì? Sợ nhất là đất có vấn đề, sợ hàng xóm ly nghị, sợ chủ đất đổi ý, sợ không xoay tiền kịp. Chỉ cần làm hai đứa nó mất chỗ tựa thì hai đứa nó sẽ dối. Đúng, nó càng muốn đi nhanh. Mình sẽ làm cho nó chậm lại. Không chỉ chậm, phải làm cho nó mất lòng tin. Một khi con Thắm thấy nhà mới không chắc, thằng Quỳnh không lo nổi thì chúng nó sẽ hoang mang. Thắm bây giờ nó ghét tao lắm. Nó nói thẳng vào mặt tao, bảo tao đừng dễ danh nghĩa quan tâm mà theo dõi nó. Phụ nữ đang sợ thì nói vậy thôi. Khi khó quá, khi thằng Quỳnh làm nó thất vọng, nó sẽ nghĩ lại. Nó đi theo Quỳnh chỉ ở phố. Tao nói nó không nghe. Giờ mày cứ về nhà đi, giả vờ là không biết gì, nghe ngóng tình hình. Nếu thằng Quỳnh nó đi báo công an thì mày bảo lại tao. Nếu nó đi gặp chủ đất thì mày phải báo theo. Nếu nó thuê người chủ đất thì mày cũng phải biết. Còn tao ở nhà sẽ nghĩ cách. Áo tao như này có sao không? Đây, mặc vào về nhà để thay. Nếu ai hỏi thì mày bảo sang nhà tao uống nước lạnh rồi quần áo. Vậy tao về trước, có gì tao báo mày. Úi, Cái gì? từ giờ đừng tự ý làm bừa. Muốn thắng thằng Quỳnh thì phải dùng cái đầu, không phải dùng cái bao ghen của mày. Tao biết rồi. Điên thì làm cho đúng. Về nhà cứ như bình thường, đừng có làm gì cả.
Quỳnh, mày chỉ may mắn được lần này thôi. Anh Phúc. Cậu lên đây có chuyện gì ạ? Anh Phú, nhà em vừa bị hai tên lạ mặt đột nhập vào nhà. Em đuổi theo thì chúng nó chạy ra cửa sau rồi lên xe phóng ra ngoài rồi. Cậu kể chi tiết cho tôi nghe. Thời gian khoảng mấy giờ? Trong nhà có mất gì quan trọng không? Thời gian vào khoảng chiều tối nay, lúc bọn em đang chuẩn bị ra ngoài để xem mảnh đất mới, thì em thấy một cái xe lạ để ở ngoài cổng. Em đã nghi ngờ rồi nên em mới thắm quay lại thì thấy một bóng đen ở trong nhà. Cậu có nhìn rõ người không? Lúc đấy hai tên trộm nó bịt mặt nên là em cũng không nhìn rõ mặt, nhưng mà em nhìn dáng người rất là quen, như kiểu đã được gặp ở đâu rồi. Chỉ qua bọn nó bịt mặt nên là em cũng không dám chắc chắn. Lúc đấy em lên xe ở ngoài cổng rồi để thắm ở ngoài đấy đợi em tự mình vào kiểm tra. Cậu để thắm ngoài một người. Đúng rồi anh ạ, lúc đấy em để thắm ở ngoài cổng gần đường vào nhà. Em sợ đưa thắm mất theo sẽ gây nguy hiểm cho cô ấy. Khi em vào sân, em thấy cửa chính, ổ khóa đã bị kẻ móc hết rồi. Lúc em mở cửa ra thì thấy hai tên đang lục đồ ở trong nhà. Một người thì lục đồ ở trong giường, còn một người đứng ở ngoài giường để bảo canh chừng. Lúc em vào em hét lên thì hai tên đấy đã cùng nhau chạy ra cửa sau. Em đuổi theo nhưng mà không kịp. Hai tên đó có mang theo vũ khí không? Có đe dọa cậu hay là tấn công không? Hai tên đấy chạy nhanh quá, em cũng không thấy bọn nó có vũ khí. Với lại bọn nó chạy qua cửa sau nên đã đạp qua bức tường hàng rào và em làm cho chúng vào. Vậy cậu có nhìn rõ đặc điểm vóc dáng hai tên đó không? Người cao hay thấp? Hai tên đấy, một người chạy trước nhìn có vẻ rất là cao nên đã chạy trước, còn một người sau thấp hơn, đi sau hay bị vấp chân. Vậy cậu có nghi ngờ ai không? Em có nghi ngờ nhưng mà em chỉ nhìn thấy mặt nên cũng không dám khẳng định. Dáng người nhìn rất giống anh trai của em là Quý, còn người kia thì là bạn của anh trai em tên là Hải. Mấy ngày hôm nay bọn họ biết em với Thắm chuẩn bị chuyển đi chỗ khác ở. Với cả nhà em cũng có mâu thuẫn trước với anh Quý nhưng mà cũng chưa bắt được tận tay. Cậu nói như vậy là đúng. Có nghi vấn thì cậu cung cấp. Còn cậu chưa nhìn rõ mặt thì đừng nên làm một chuyện dối lên. Khi nào bắt được tận tay rồi sẽ làm rõ chuyện. Vâng, nên như vậy em mới đến đây trình báo. Nếu em sang nhà anh Quý để tránh mắt hoặc đi tìm Hải thì mọi chuyện lại thành ra đánh nhau. Vậy trong nhà mất nhiều đồ không? Ở trong nhà em kiểm tra qua sơ bộ thì cái bản vé mà em vé ngôi nhà mới của hai đứa em thì đã không thấy rồi, nhưng mà đấy chỉ là bản nháp thôi. Còn là thì lật tung lên, túi tiền của Thắm thì cũng bị móc ra. Em nghi ngờ là hai tên này không vào nhà để mà trộm tiền mà họ đang tìm một cái gì đấy, có thể là giấy tờ nhà đất của em hay là bản vé mà bọn em đã vé ở căn nhà mới kia. Trường hợp không mất tài sản gì, nhưng cái trường hợp mà đã xâm nhập nhà trái phép, vấn đề ở đây là phải xác định mục đích của bọn chúng, và xác định những dấu vết và xác định những đối tượng nghi vấn có khả năng liên quan từ những mâu thuẫn trước đó. Bọn nó có để lại dấu vết khi mà bọn nó chạy qua cửa sau thì đã vô tình đạp đổ cái hàng rào trong nhà em. Bây giờ tôi nói thế này, để cậu nắm bắt được những đối tượng tại chỗ. Nếu sau này cậu còn thấy họ có hành vi tiếp tục theo dõi, đột nhập hoặc đe dọa thì cậu phải báo chúng tôi sẽ xuống để kiểm tra. Vâng, em chỉ cần một việc được ghi nhận là đúng. Thắm mấy ngày hôm nay đã sợ nhiều rồi. Bây giờ cậu dẫn tôi về nhà cậu
xử lý ngay để tránh tình trạng để lâu dài rồi phát sinh mâu thuẫn gia đình và xảy ra xô xát. Vâng, em hiểu. Em sẽ không tự làm gì. Đi thôi. Vâng, để em đi. Xe thằng Quỳnh không có ở nhà, nó đi rồi. Mới xảy ra chuyện xong, tốt nhất mình không vào. Thằng Quỳnh mà về bất ngờ thì mình chết. Hải báo mình về nghe ngóng tình hình mà thằng Quỳnh không có ở nhà. Thế thì mình nghe ngóng cái gì? Giờ mình báo. Nó đi đâu rồi nhỉ? Đi tìm mình hay đi tìm thằng Hải? Không, nếu nó nghi ngờ mình, nó đã sang đây rồi. Bình tĩnh, mình phải bình thường. Mình không biết gì hết, mình chỉ sang nhà Hải uống nước rồi về. Công an, nó báo công an thật à? Phạm ơi, anh về nhà rồi. Anh về rồi. Có anh Phú công an đến tù. Giờ cậu chỉ lại cho tôi những chỗ mà cậu đã kiểm tra, còn những chỗ khác thì để mình. Nó xem hiện trường, nó dẫn công an về thật. Mình không được lộ, không được hốt hoảng. Mình không biết gì. Mẹ nó dấu đất. Bình tĩnh, chỉ cần không ai thấy mặt, không bắt tận tay thì không ai làm gì được mình. Càng bình thường, càng khó bắt lối. Mình chỉ từ nhà Hải về, nghe động, chỉ ra xe tôi. Anh vào đây, để em chỉ chỗ cho anh. Đây, anh Phú, anh vào kiểm tra đi. Đây là những dấu vết mà của nó đã để lại. Tôi thấy không có dấu vết gì khả nghi. Các đối tượng vào thì thu lục đồ vẫn còn nguyên, không để lại dấu vết gì cả. Bọn chúng có lục nhưng mà rất là cẩn thận anh ạ, không để lại một dấu vết gì. Chúng không phải là trong vặt. Đây, Đưa tôi ra ngoài. anh ra sau nhà này kiểm tra. Đây. Bọn chúng đã chạy ra từ đường này. Vâng, đúng rồi ạ. Lúc em đuổi theo thì nó chạy qua đường này rồi. Đây là những dấu vết mà nó để lại. Đây là những dấu vết mà hai tên đấy đã để lại. Bọn nó đã chạy qua theo con đường này để ra ngoài kia.
Hai tên này khả năng đã quen địa hình này rồi nên mới nhanh như vậy. Tôi sẽ ghi lại hết tất cả. Nếu mà cậu còn biết cái gì thì cậu nói với tôi. Bây giờ tôi sẽ sang mấy khu nhà này hỏi xem có phát hiện gì thêm không.